Snowstorm 2026 Ontario and Chilliwack khác nhau rất nhiều. Ở Ontario, tuyết rơi dày, lạnh sâu, đường đóng băng rất nhanh, chỉ cần lơ là nguy hiểm liền. Còn ở Chilliwack thì khác, thường là mưa, tuyết xen kẽ trơn trượt theo kiểu rất âm thầm. May quá là năm nay Chilliwack chưa thấy tuyết và cũng không lạnh như mọi năm, nhưng thời tiết đổi rất là nhanh, mình không vì vậy mà chủ quan. Dù ở đâu mình vẫn nhắc nhau 3 điều trong mùa đông. Thứ nhất, đi chậm lại khi ra ngoài. Thứ hai, chuẩn bị giày chống trượt, xe an toàn. Thứ ba, luôn có sẵn đồ khẩn cấp trong xe. Bình an không phải do may mắn mà do biết chuẩn bị và quan tâm nhau. Nếu thấy hữu ích, hãy chia sẻ cho người thân của bạn mùa đông này.